Trên tay mình là chiếc bàn phím cơ Aco 3098B. Chiếc bàn phím này chắc hẳn đã quá quen thuộc với nhiều anh em gamer. Trong phân khúc bàn phím cơ giá dưới 2 triệu đồng, đây là một lựa chọn khá phù hợp. Chiếc bàn phím này có thể sử dụng một trong 3 chế độ kết nối là dây, Bluetooth. Khi kết nối Bluetooth thì sẽ có đèn nháy hiển thị ở dưới nút đeo. Ngoài phím chuyển đổi giữa chế độ Mac, Windows và USB ở đằng sau bàn phím thì chúng ta có phím tắt Fn cộng với ERT để chuyển đổi giữa 3 thiết bị Bluetooth khác nhau. Phím tắt Fn cộng Y là chuyển sang chế độ Wireless 2.4 và FNU thì chuyển sang chế độ dây. Với 20 chế độ effect khác nhau đem đến trải nghiệm khá là thú vị và bắt mắt. Anh em đang sử dụng con bàn phím này có thể tham khảo trên mạng các cái phím tắt, ví dụ như là phím Fn cộng down, Fn cộng INS, Fn cộng page up page down, Fn cộng lên xuống tăng giảm để có thể thay đổi các chế độ effect và thay đổi các cái chuyển động của chiếc bàn phím. Dưới đây các bạn cùng chiêm ngưỡng một vài effect từ chiếc bàn phím cơ này nhé.